Lấy trai Hà Nội được khen chuột xa chĩnh gạo, cô gái than phải còng lưng gánh nợ. Cô gái lên mạng kể nỗi ấm ức vì mang tiếng lấy trai Hà Nội giàu có nhưng cô phải ở thuê, còng lưng nuôi 2 con và anh chồng vô tích sự, bố mẹ chồng không giúp gì. Tâm sự mà, một phụ nữ lấy chồng Hà Nội được chia sẻ trên mạng xã hội mới đây nhận được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng với nhiều lời bình luận, góp ý. Với bài viết tựa đề chuột xa chĩnh gạo, cô kể về nỗi khổ làm dâu nhà giàu, có tiếng mà không có miếng. Mình được làm mối với anh thông qua một người bạn. Thú thật, mình gặp anh vì quá nể người làm mối và lần gặp đầu tiên mình không có chút ấn tượng nào. Nhiều lần sau đó khi anh liên lạc, mình cũng chỉ giữ thái độ trả lời lịch sự. Nhưng anh thì thích mình ngay lần gặp đầu tiên, sau này mình được nghe kể lại nên rất nhiệt tình, thường xuyên đến nhà mình chơi. Được mọi người vun vén và tác hợp, sau nửa năm quen biết, mình và anh lấy nhau. Ngày mình lấy anh, nhiều người trong đám cưới, trong cơ quan của cả mình và anh đều nói là mình chuột xa chĩnh gạo. Mình còn nhớ mãi, hàng xóm nhà anh có nhiều người còn tò mò vì sao một đứa con gái nhà quê lại có thể lấy được anh trai Hà Nội cao giáo, gia đình đều công chức thế này, hay là mình vậy anh? Theo chia sẻ của chủ tài khoản, bố mẹ chồng cô đều là công chức, nhờ chăm chỉ làm ăn nên cũng có vài cái nhà trong thành phố, hiện ông bà ở một căn nhà 4 tầng, còn lại cho thuê. Trước khi cưới, bố mẹ chồng nói sẽ cho đôi trẻ căn chung cư. Tuy nhiên, cưới xong, để thuận tiện cho công việc, vợ chồng cô xin phép ra ở nhà thuê. Cuộc sống ban đầu khá chật vật vì cả hai đều làm hợp đồng, thu nhập ít ỏi. Vì đã quen đối mặt với cuộc sống khó khăn thời sinh viên, người vợ không ngại ngày đi làm cơ quan, tối về nhận thêm các công việc khác để tăng thu nhập. Còn người chồng, do là trai Hà Nội, vốn đang ở trong vòng tay bố mẹ, được lo cho từ A đến Z, nay phải sống thiếu thốn. Ở nhà thuê nên có đôi chút bỡ ngỡ. Cô tâm sự, sau cưới, có chút tiền mừng, chồng chung với bạn làm ăn rồi bị mất hết, thậm chí mình còn phải bù thêm để trả nợ cho anh. Chuyện con cái cũng không mấy thuận lợi khi chồng mình có vấn đề về sức khỏe, phải chạy chữa khá tốn kém. Nhưng may mắn là mình cũng có được em bé đầu tiên khỏe mạnh. Mặc dù mãi mới có con nhưng khi biết em ấy là con gái thì chồng mình lại không mấy vui vẻ. Thậm chí trong khoảng thời gian mình có bầu, chồng từng không giữ được sự chung thủy và toàn tâm toàn ý với gia đình. Mình nghĩ đến Ngọc còn có vết nữa là con người, không ai hoàn hảo nên vẫn tiếp tục cuộc hôn nhân để bố mẹ mình an lòng và để con mình có gia đình đầy đủ. Sinh con xong, cuộc sống càng thêm vất vả. Người vợ cố gắng đi làm thêm để trang trải chi phí sinh hoạt. Đóng góp của người chồng có cũng như không, vì có khi anh đưa được ít tiền nhưng hôm sau lại lấy ra nhiều hơn. Mỗi lần có việc lớn nhỏ, người vợ đều một mình tự xoay sở, đi vay rồi tự cày trả nợ. Gần chục năm lấy chồng, chưa bao giờ chồng mình là trụ cột kinh tế để lo cho vợ con như người ngoài vẫn nghĩ, người phụ nữ thiết. Để tiết kiệm, hai vợ chồng cô ở căn nhà trọ nhỏ, có phần tồi tàn dù rất muốn có một chỗ ở tốt hơn cho con gái. Bố mẹ chồng mặc dù có mấy căn nhà cho thuê và cũng không ít lần trên nơi ở của vợ chồng con trai nhưng chưa bao giờ hỗ trợ gì. Có lần vì lo giá nhà Hà Nội tăng, nếu tiếp tục ở thuê thì rất khó có ngày con cái được ở chỗ đàng hoàng. Cô bảo chồng mượn tạm ông bà chút tiền để xoay sở nhà cửa cho ổn định, nhưng câu trả lời của ông bà là không. Căn chung cư bố mẹ chồng hứa cho cũng đã bị đem bán. Nàng dâu chỉ biết cười trừ cho qua chuyện khi người xung quanh vẫn luôn khen cô số sướng, lấy nhà chồng giàu, được ông bà cho đất, chung cư. Người phụ nữ cho biết cô sẽ cố gắng để nuôi con và có tiền mua nhà, mình chưa bao giờ có suy nghĩ dựa dẫm vào nhà chồng. Mỗi ngày mình luôn cố gắng hết sức mình, đi làm từ thứ Hai đến Chủ nhật, từ sáng đến 21 giờ đến 22 giờ, không dám nghỉ ngơi kể cả ốm. Có thể ước mơ đó sẽ hơi lâu, nhưng mình sẽ luôn cố gắng để nuôi con và có một căn nhà của riêng mình. Bài chia sẻ của cô nhận được hơn 3.000 lượt yêu thích và hơn 500 lượt bình luận, đa số thông cảm, đồng cảm với tác giả, thất vọng trước cách sống của anh chồng. Nhiều người không hiểu sự thờ ơ của bố mẹ chồng đối với khó khăn của con cái, nhưng khuyên cô không nên mong chờ ở họ. Thật khó hiểu về gia đình chồng, có thừa nhà cho thuê mà để con cháu sống cảnh thiếu thốn, khổ sở vậy. Nhưng bạn ơi, của biếu là của lo, của cho là của nợ. Với gia đình kiểu này thì nếu được cho thì bạn lại phải trả mà thôi, mà giá phải trả thường rất cao bạn ạ. Một người dùng Facebook bình luận, người khác khuyên không mong chờ gì bố mẹ chồng nhưng ít ra hai vợ chồng phải cùng nhau cố gắng xây dựng cuộc sống. Chồng bạn không giúp được vợ thì cần phải nghĩ tới con cái. Bạn nên chia sẻ để chồng cùng có trách nhiệm gánh vác gia đình thay vì một mình đứng mũi chịu sào. Một số ý kiến cho rằng để cuộc sống rơi vào khó khăn như vậy, người vợ cũng có lỗi khi tự gồng lên bươn trải một mình. Tôi nghĩ bạn cần có cuộc nói chuyện với nhà chồng để mọi người biết được sự vô tâm của chồng bạn đối với gia đình. Nếu bạn tiếp tục im lặng thì trong mắt ông bà, bạn vẫn mãi là cô con dâu tỉnh lẻ, chỉ biết ăn bám nhà chồng thôi. Rất nhiều người khuyên tác giả bài viết không nên oán trách bố mẹ chồng vì đã không giúp đỡ, vì bố mẹ giàu có là việc của bố mẹ. Con cái muốn sống sung sướng phải tự mình nỗ lực. Theo họ, nút thắt lớn nhất cần được tháo gỡ ở gia đình này chính là người chồng. Nếu không mạnh mẽ yêu cầu sự thay đổi của anh ta, người vợ sẽ còn tiếp tục rơi vào vòng xoáy của sự bế tắc. Không ít cư dân mạng cho rằng câu chuyện trên cũng là bài học cho các cô gái khi chọn chồng.
Nếu không tìm hiểu kỹ về người đàn ông mà chỉ nhìn vào những tài sản gia đình anh ta đang có, các cô gái có thể nhận được quả đắng khi lấy phải anh chàng công tử một vô trách nhiệm, quen sống ỷ lại, không có chí tiến thủ.